Gần một tuần sau ngày hashtag Apologize to Việt Nam gây bão toàn cầu, và đây chính là cách ETN xin lỗi Việt Nam vì bản tin xúc phạm đến bánh mì. Và trên thực tế thì cái mà ai cũng nghĩ là lời xin lỗi ấy lại không có bất kỳ một chữ xin lỗi hay thể hiện thái độ ăn năn nào cả. Có thể nói rằng thì đến nay đã tròn một tuần trôi qua kể từ khi cộng đồng Việt Nam dậy sóng trước thông tin đoàn khách Hàn Quốc đến từ trung tâm dịch Daegu từ chối yêu cầu cách ly khi đáp xuống Đà Nẵng, và cũng như những bản tin gây phẫn nộ mà đài truyền hình ETN cho lên sóng, và những lời phàn nàn về điều kiện cách ly, cơ sở vật chất cũng như là bữa ăn được phía Đà Nẵng chuẩn bị. Mà trong đó có món bánh mì nổi tiếng của Việt Nam đã dấy lên một làn sóng phẫn nộ chưa từng có trên khắp các mạng xã hội ở Việt Nam. Và bắt đầu từ tối ngày 25 tháng 2 thì cư dân mạng Việt Nam đã đồng lòng trên hashtag Apologize to Việt Nam và yêu cầu phía ETN và 18 hành khách trở về từ Hàn Quốc phải có một lời xin lỗi rõ ràng. Và chỉ vài giờ sau đó thì hashtag Apologize to Việt Nam đã chiếm trệ trên vị trí thứ 2 top trên Twitter toàn cầu, thu hút sự quan tâm đặc biệt của bạn bè quốc tế. Và ngay cả một bộ phận cư dân mạng Hàn Quốc cũng lên tiếng chỉ trích đoàn khách này lẫn cả ETN, kêu gọi họ nhanh chóng xin lỗi Việt Nam để tránh làm xấu mặt quốc gia Hàn Quốc nhiều hơn, trong bối cảnh chính Hàn Quốc đang trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới vì tình hình dịch bệnh virus corona COVID-19 ngày càng có những diễn biến phức tạp hơn. Và phải tới tận chiều ngày 2 tháng 3 thì phía ETN mới có động thái phản hồi yêu cầu xin lỗi của cư dân mạng hai nước Hàn Quốc và Việt Nam. Và cách đó ít phút thì một comment đến từ ETN News đã được ghim ở phần đầu bình luận và ngay dưới video than phiền về vài mẫu bánh mì và bữa ăn 200.000 đồng mà nhà đài đã đăng tải hôm 25 tháng 2. Và nội dung bình luận này như sau: thông báo, ETN đã đưa tin về việc người Hàn Quốc bị cách ly tại Đà Nẵng, Việt Nam như một biện pháp xử lý nhằm ngăn chặn sự lây lan virus corona, và cũng như thực hiện cuộc phỏng vấn họ khi trở về nước liên quan đến sự thật về quá trình cách ly đó. ETN đã liên lạc liên tục để đảm bảo người dân nước mình có thể trở về nước an toàn. Việc truyền đạt suy nghĩ từ những cá nhân đã trực tiếp trải qua cách ly không thể ngờ tới đó cũng là nghĩa vụ của cơ quan ngôn luận. Vì vậy chúng tôi cho rằng mình cần phải truyền đạt lại nội dung của cuộc phỏng vấn một cách trung thực. Và trong quá trình này, khi chúng tôi thực hiện cuộc phỏng vấn về thực phẩm được cung cấp cũng như tình trạng cách ly, chúng tôi rất lấy làm tiếc vì đã phát sóng những nội dung bất mãn một cách cảm tính mà không chọn lọc. Chúng tôi muốn làm rõ rằng chúng tôi tuyệt đối không hề có ý định coi thường hay xúc phạm văn hóa đặc trưng của Việt Nam, mà chúng tôi chỉ muốn truyền đạt lại một cách sinh động về lập trường của những cá nhân bị cách ly tại sân bay Việt Nam. Trong tương lai, ETN sẽ tiếp tục bảo vệ sự an toàn cho người dân nước mình, trung thành với vai trò truyền tải những ý kiến ngay tại hiện trường, đồng thời thận trọng hơn trong việc truyền đạt suy nghĩ của những người được phỏng vấn để không làm phát sinh thêm bất kỳ hiểu lầm nào do sự khác biệt giữa văn hóa ở các quốc gia. Và như những gì chúng ta đã thấy, lời xin lỗi mà rất nhiều người Việt Nam đã mong chờ suốt một tuần qua từ phía ETN, rốt cuộc thì lại không có bất kỳ chữ xin lỗi nào trong đó. Và trên thực tế thì đây chỉ là một thông báo giải thích đơn thuần mà ETN đưa ra trước làn sóng phẫn nộ dữ dội mà các netizen Việt Nam để lại ngay dưới phần bình luận các video của họ. Ngoài ra thì cách giải thích của nhà đài này cũng khiến rất nhiều người có cảm giác như là họ đang muốn khẳng định rằng họ không hề đưa tin sai hay là xuyên tạc bất cứ điều gì trong những bản tin gây phẫn nộ đó, và tất cả chỉ là hiểu lầm phát sinh từ khác biệt văn hóa giữa Việt Nam và Hàn Quốc. Và trước đó, một trong số 3 khách Daegu xuất hiện trong cuộc phỏng vấn công khai với ETN. Những người này đã lên tiếng phàn nàn về điều kiện cách ly ở Đà Nẵng và cũng đã để lại bình luận trên một kênh YouTube giải thích về tình hình khi đó lập trường của mình. Tuy nhiên, những lời giải thích đó một lần nữa khiến cộng đồng mạng Việt Nam thậm chí còn bày tỏ khó chịu hơn khi dường như người này vẫn có xu hướng đổ lỗi cho phía Việt Nam. Và như vậy, tính đến thời điểm này thì cư dân mạng Việt Nam vẫn chưa nhận được lời xin lỗi đúng nghĩa từ phía ETN hay là đoàn khách Daegu từ chối cách ly ở Đà Nẵng. Đính chính một cách sơ sài, nhà đài Hàn Quốc nhận gạch đá vụ chê khu cách ly và xem thường bánh mì ở Việt Nam.
Sau khi bị ném đá vì đăng tin chê trách cô cách ly và xem thường thái quá so với bánh mì ở Việt Nam, thì ETN News đã có phần phản hồi chính thức về sự việc. Tuy nhiên thì rất nhiều người Việt tiếp tục phẫn nộ vì nhà đài này chỉ đính chính bằng một bình luận cực kỳ sâu dài. Cư dân mạng Việt Nam dậy sóng khi phát hiện bản tin xuyên tạc đến từ nhà đài ETN News. Và phía này thì dẫn thông tin công khai chê bai khu cách ly tại Đà Nẵng nghèo nàn. Thậm chí các cán bộ Việt Nam đã đối xử rất tệ bạc với 20 công dân đến từ vùng dịch Daegu, Hàn Quốc. Và ngay lập tức thì làn sóng chỉ trích đòi nhà đài này cùng với nhóm du khách phải xin lỗi đã bùng nổ trên mạng xã hội. Và chỉ sau vài giờ đăng tải thì hashtag Apologize to Vietnam, xin lỗi Việt Nam đi, hay là Korean Stop Lying, người Hàn Quốc hãy ngừng nói dối, đã vào top tìm kiếm thịnh hành trên Twitter. Tuy nhiên thì ETN News tiếp tục châm dầu vào lửa khi thực hiện một bản tin phỏng vấn các du khách Hàn Quốc trở về từ Việt Nam. Và theo đó thì nhóm người này gây tranh cãi khi chỉ trích Sở Y tế Đà Nẵng đã đối xử bất công với họ. Và từ đây thì làn sóng tẩy chay ETN News và nhóm du khách này tiếp tục bùng nổ. Và trước sự việc này thì rất nhiều các vlogger người Hàn Quốc đã lên tiếng xin lỗi công dân Việt Nam trước quan điểm lệch lạc của nhóm du khách Hàn Quốc cùng với sự tác nghiệp yếu kém của nhà đài ETN, đính chính một cách sơ sài và rất thiếu trách nhiệm. Mới đây thì kênh ETN News đã có phản hồi chính thức về vụ việc. Tuy nhiên thì nội dung này chỉ được thể hiện bằng một bình luận bên dưới video liên quan đến vụ việc vào ngày 25 tháng 2. Và động thái này cũng được thực hiện tương tự dưới bài viết dẫn link liên quan đến fanpage chính thức của nhà đài này. Cụ thể trang này viết như sau: ETN đã báo cáo các cuộc phỏng vấn về nhóm người Hàn Quốc bị cách ly, cũng như lúc họ trở về từ Đà Nẵng, Việt Nam trong quá trình ngăn chặn sự lây lan của dịch Covid-19. ETN đã tiếp tục lấy tin khi người dân nước mình trở về an toàn. Truyền thông có nhiệm vụ truyền đạt suy nghĩ của những cá nhân đã trải qua việc kiểm dịch bất ngờ. Vì vậy chúng tôi quyết định truyền đạt lại nội dung cuộc phỏng vấn một cách thẳng thắn. Và trong quá trình này chúng tôi rất tiếc vì một số khiếu nại và thái độ trong cuộc phỏng vấn liên quan đến việc cách ly và thực phẩm được phục vụ đã được phát sóng mà không chọn lọc. Điều này chỉ định truyền đạt một cách sinh động lập trường của các cá nhân bị cách ly ở bệnh viện Việt Nam mà hoàn toàn không có ý định chê bai hay là hạ thấp văn hóa đặc trưng của Việt Nam. Trong tương lai, ETN sẽ trung thành với vai trò của mình trong việc bảo vệ sự an toàn của chính công dân Hàn và truyền đạt tiếng nói trong lĩnh vực này, và sẽ thận trọng hơn trong phương pháp truyền đạt để không phát sinh hiểu lầm nào do khác biệt văn hóa giữa các quốc gia, cũng như là quá trình truyền tải ngôn ngữ của người phỏng vấn, đài ETN viết. Vì một bản tin mà hình ảnh của Việt Nam trở nên sa sút, những câu đính chính từ phía ETN News nhanh chóng nhận được sự quan tâm của nhiều dân mạng Việt Nam. Và phản hồi dưới bình luận của nhà đài này trong bản tin đăng trên kênh YouTube riêng ngày 25 tháng 2, thì nhiều người tỏ ra không hài lòng với cách xử lý vụ việc của phía ETN. Nhiều người cho rằng phần đính chính của đơn vị này phải đề cập được trong bản tin mới hoặc là bằng một bài viết riêng trên Facebook chính thức của nhà đài. Một lời giải thích đầy bao biện và thiếu trách nhiệm. Một tài khoản Việt Nam phản hồi. Một người Việt Nam khác bày tỏ bằng tiếng Hàn nhà đài này nên loại bỏ những thông tin không đúng và xin lỗi một cách tử tế ở trong bản tin ấy. Và bình luận tương tự của ETN trong bài viết dẫn link hôm 25 tháng 2 trên Facebook cũng nhận được rất nhiều phản hồi khó chịu từ cư dân mạng Việt Nam, và đa phần mọi người không chấp nhận lời giải thích này. Xin lỗi thì làm hẳn một video để xin lỗi công khai. Một kênh truyền hình đưa tin với nội dung làm ảnh hưởng đến một quốc gia, rồi bây giờ chỉ nói mấy lời liệu có đủ chuyên nghiệp? Một khán giả phản hồi bình luận của ETN. Một người dùng mạng xã hội khác phẫn nộ: biết bao nhiêu người đã hiểu sai về Việt Nam của chúng tôi, mà các người nói thế là xong à? Nếu tất cả sai lầm chỉ cần một lời xin lỗi là giải quyết được thì cần gì đến tòa án nữa? Vì bản tin của các người mà rất nhiều người nước ngoài nhìn chúng tôi bằng con mắt khác đấy. Tôi không thấy bất kỳ sự tôn trọng nào của các người khi đi chính với chúng tôi chỉ bằng một ít bình luận. Và ít nhất hãy cho chúng tôi một bài đăng giải thích đầy đủ. Đây không phải là cách tôn trọng của chúng tôi, khán giả lại bày tỏ. Rất nhiều người cũng đồng loạt bày tỏ ý kiến phản đối thông tin đính chính của ETN News. Tôi chẳng thấy đó là một lời xin lỗi nào ở đây cả. Họ chỉ nghe dân họ rồi đưa tin và nói lần sau sẽ thận trọng hơn, thật là vô trách nhiệm. Làm hẳn một bản tin để bôi nhọ chúng tôi mà chỉ đăng một bình luận để xin lỗi. Chúng tôi cần một lời xin lỗi chính thức. Hãy xin lỗi như là một nhà đài đàng hoàng đi. Hãy làm hẳn một bản tin xin lỗi thay vì lên tiếng như thế này.